Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Hôm nay tôi xin chia sẻ với các vị về cái tiến trình thực tập chuyển hóa của chúng ta. Đây là cái kinh nghiệm của bản thân tôi. Cố nhiên là đứng trên vai, đứng trên nền tảng của chư Phật và chư Tổ, mà tôi ngang tới đây khi học Bát Nhã Tâm Kinh thì tôi tạm thời đúc kết, tóm tắt lại cái tiến trình tu tập của chúng ta để các vị dễ nắm. Cố nhiên đây không phải là một cái bản đúc kết hoàn chỉnh. Tôi sẽ tìm cách để thu gọn hơn, hoặc là trong tương lai nếu mà có thu hoạch thêm trong cái công phu tu tập thì tôi sẽ bổ túc thêm. Thì ngang tới đây tôi có thể chia sẻ với các vị cái tiến trình tu tập của chúng ta có thể đi qua 9 bước, tạm gọi là 9 bước chuyển hóa bản ngã. Tiếng Hán là cũ chuyển hóa đạo. Đạo tức là con đường. Cái đầu tiên đó là mình cần phải có một cái nhận thức đúng đắn, có thể gọi là chánh kiến. Như thế nào gọi là nhận thức đúng đắn? Đúng đắn với cái gì? Đúng đắn với nguyên tắc của vũ trụ. Mình biết rằng cái đời sống của mình, cái khổ đau và hạnh phúc của mình là do chính mình gây ra, chứ không phải từ hoàn cảnh đưa tới. Nếu mà mình có được cái phương pháp nào đó, một cái sự thực tập vững chãi nào đó, thì nó sẽ làm cho những cái phiền não trong mình nó rơi rụng, thì mình sẽ có một cái hạnh phúc ngay lập tức giữa cõi đời này. Cái đó gọi là chánh kiến. Mình ý thức được những cái tiện nghi về vật chất và những tiện nghi về tinh thần, nó chỉ đem tới những cái cảm xúc thỏa mãn trong nhất thời, một cái thứ hạnh phúc bền vững chân thật nó chỉ có khi những cái tâm tham cầu và chống đối rơi rụng. Mình hiểu được điều đó và mình quyết tâm quay trở về chăm sóc thân và tâm, chăm sóc những giá trị tinh thần, mà buông bỏ bớt những tranh đấu của trần cảnh, những hơn thua của cuộc đời, thì chúng ta đã chính thức bước lên vị trí thứ nhất, có một nhận thức đúng đắn. Cái chỗ này gọi là có một con đường để mà đi. Nhưng mà sâu hơn nữa là mình phải có một pháp môn đúng đắn. Pháp môn này nó phải nhắm thẳng vào tham sân và si, thường trực giúp đỡ mình tháo gỡ tâm tham cầu và tâm chống đối. Thì đó gọi là một pháp môn đúng đắn. Có rất nhiều pháp môn, nhưng mà có những pháp môn nó chỉ giúp cho mình thêm tham sân và si, hoặc là cao lắm nó làm cho cái tham sân và si của mình nó ngủ quên thôi. Có nghĩa là họ chỉ phát triển về sự định tâm chẳng hạn. Sự định tâm cũng có thể đem tới hỷ lạc. Cái hỷ lạc đó làm cho họ thỏa mãn. Thì đây cũng chưa hẳn là một pháp môn đúng đắn. Nhiều khi mình đã có 5 giới rồi, mình đã có giới Bồ Tát rồi, mình đã ở lâu trong đạo rồi, mình chính thức được gọi là Phật tử rồi, mình làm bao nhiêu công trạng ở trong đạo Phật rồi, nhưng mà mình vẫn chưa bước lên được cái cấp thứ nhất này. Nghĩa là giờ chưa biết phải đi đâu.
chưa biết phải làm sao, phải tu pháp môn nào, phải làm cái gì lúng túng hết. Cái này chưa có chánh kiến. Mà chưa có chánh kiến thì chưa có gì cả. Chánh tà lẫn lộn, lúc hiểu đúng lúc hiểu sai, lúc đi đường này lúc tẻ qua ngõ khác. Nắm vững được cái pháp môn trong tay thì mới là cái bước thứ nhất thôi đó. Con thuyền mới bắt đầu rời bến đó. Chứ chưa có đi được cái đoạn đường nào đâu. Ở trong bát chánh đạo, chánh kiến cũng dẫn đường. Không có chánh kiến thì đi trật lất hết. Chẳng có được cái gì cả, chẳng có định niệm gì cả, chẳng có tuệ gì cả. Cái pháp hành mà nó không có quay vào trong, nó cứ quay ra ngoài không. Mà các vị tổ sư đã cảnh báo rồi, ngoài tâm không có cảnh, ngoài tâm không có pháp, xin lỗi. Không có được cái gì ở ngoài tâm hết. Tất cả đều ở trong tâm. Pháp tức là an lạc, thảnh thơi, giải thoát, chấm dứt phiền não. Tất cả các pháp đó đều ở trong tâm. Ngoài tâm không có pháp. Cái đó được gọi là chánh kiến. Có một pháp môn ngon như vậy, tuyệt như vậy, hay như vậy là may mắn vô cùng. Thành ra có nhiều người, ngay cả chính tôi cũng vậy, khi tìm được pháp môn Vipassana, tứ niệm xứ, ngày đó mình có thể khóc, mình sung sướng tới có thể rơi nước mắt được. Tại vì tu hành là sự nghiệp cả cuộc đời mình rồi, không có cái gì khác nữa hết. Mà thành bại, được mất, có không, của cuộc đời mình đã tạm gác hết rồi. Và mình đi vô cái chốn tu hành này đây mà không tìm ra được con đường thì làm sao tìm được果báo? Có con đường rồi mới có hy vọng tìm được果báo. Đó mà Thiền sư Thích Nhân Hạnh còn nói là có con đường rồi còn chưa chắc nữa, nó xa dữ lắm đó. Bến giác hãy còn xa. Tôi thì thấy là nó cũng không có xa ghê gớm lắm đâu. Chỉ có sợ là lạc, lầm lạc. Tu nhiều chừng nào dễ lầm lạc dưới chừng ấy. Bờ giác không xa lắm, chỉ ngại nhiều bến mê. Nó quyến rũ, nó dụ dẫn mình. Chứ không phải là mình có một cái quyết tâm cao độ, một sức tu vững chãi, đổ dồn hết 100% cho sự tu hành mà thành công đâu. Còn mình có 20-30% tu thì có gì đâu để nói. Đó là cái bước thứ nhất. Cái bước thứ hai đó là phải phát triển cái định tâm. Tu pháp môn gì thì cũng phải đem tâm ý trở về một mối, không cho chạy lang thang, không cho những cái vọng tưởng đạo điên tiếp tục phát triển nữa. Không còn lao sao, không còn nghĩ ngược nghĩ xuôi, không còn chạy về quá khứ, không còn chạy tới tương lai. Đem tâm trở về với hiện tại. Pháp môn nào cũng phải đi ngang qua cái chỗ này hết. Tập định tâm trước. Mình tu pháp môn gì mà mình không có định tâm thì đây là không phải pháp môn của đạo Phật rồi đó. Và nó cũng không phải là một pháp môn có chiều sâu nữa. Một người mà không có định tâm thì họ có nói cái gì giỏi mình cũng không có tin được. Thành ra định tâm là một cái tiêu chuẩn căn bản để đánh giá được cái sự vững chãi của một người thực tập. Mình khoan học giáo lý gì cao siêu, mình khoan đi vào những bài thực tập khó, đột phá phiền não gì cả. Mình chỉ cần định tâm thôi. Định tâm nó đối chọi hẳn với một cái tấm tường vĩ đại. Đó là cái thói quen lao sao, thói quen nghĩ ngợi lung tung. Mặc dù định tâm nó có chút cưỡng chế, áp đặt, nó chưa được thoải mái lắm, nhưng mà mình phải làm nó, phải có nó. Ở trong 3 tháng là 6 tháng đâu. Như khi mình vô cái trung tâm tu học, không có ai nhắc nhở mình chuyện này. Hồi cái mình chụp cái này, mình bắt cái kia mình làm. Hồi
Mình chỉ có một cái công trình rất là đời thường đầy dẫy tham sân si trong đó thôi, chứ chẳng có một cái định tâm nào cả. Mình đến trung tâm tu học mà người ta bài cái gì cho mình làm, khiêu khích tài năng của mình mà làm cho mình đến mất định tâm, là mình phải khôn ngoan say no. Mà nếu mình biết mình làm cái chuyện này mà mình vẫn nuôi dưỡng được định tâm thì mình nên. Có nghĩa rằng sau khi mình qua được giai đoạn định tâm, mình phát triển niệm tâm, thì mình nên nhận công việc, nên tiếp xúc với hoàn cảnh để thấy được phiền não. Còn giai đoạn đầu chưa có đối diện được phiền não thì phải phát triển định tâm. Mỗi ngày phải ngồi thiền. Ngồi thiền chỉ là cách nói thôi, ngồi để định tâm, ngồi để cái tâm nó lắng động. Thì ngồi trên ghế, ngồi ở trên xe hơi, ngồi ở trên gốc cây, ngồi ở chỗ nào cũng được. Ngồi để cho cái tâm nó lắng động trở lại. Chú tâm trên một đối tượng, không có dời đổi. Một đối tượng là một đối tượng thôi. Mặc dù nó có một cái sự bùng vỡ trong lòng, nó kháng cự đủ thứ tâm hành ở trong đó, tâm tưởng, nhưng mà mình không thèm để ý. Mình chỉ biết định tâm là định tâm thôi. Nó hơi cứng cỏi như vậy, nó hơi khô khan như vậy, nhưng mà mình phải tập luyện. Nó cho mình một cái sức chịu đựng, tập một cái cảm giác mới, quen một cái cảm giác mới. Tu hành cũng không có gì ghê gớm lắm, chỉ là luyện tập một cái thói quen mới để mà trị một cái thói quen cũ thôi. Và cái bước kế tiếp là phát triển niệm tâm, tức là nhận diện đơn thuần, chánh niệm, phát triển chánh niệm bằng mọi giá. Sau khi có được một chút định tâm rồi, một chút định lực, định tâm mà phát triển thành một cái năng lượng thói quen thì gọi là định lực, thì mình phát triển ngay cái niệm lực. Nghĩa là bây giờ không chỉ mình chuyên chú trên một đối tượng nữa, mà mình quan sát luôn cái thái độ của mình trong khi mình chuyên chú trên một đối tượng, coi những cái phản ứng gì nó xảy ra trên đó. Tại vì chắc chắn khi mình quan sát đối tượng là phiền não nó sẽ sanh khởi, là có bao nhiêu thứ nó hiện ra trong tâm mình. Nhưng mà giai đoạn đầu mình không muốn để ý nó thôi, nó làm cho mình rối hết. Nhưng mà giai đoạn kế tiếp là mình phải thấy được. Thí dụ khi mình chú tâm nhìn một cái chiếc lá, không nhìn cái chiếc lá nào khác, chỉ nhìn cái chiếc lá màu vàng đó thôi, nhìn độ khoảng 15 phút, thì mình phát triển cái niệm tâm là cái thái độ của mình trong khi nhìn chiếc lá. Đầu tiên là mình thấy được cái cường độ của cái sự chú tâm mình, nó mạnh hay nó yếu, nó tăng giảm liên tục, phải thấy được cái cường độ chú tâm. Sau đó mình thấy luôn cái thái độ của mình, là mình muốn, mình không muốn, mình ráng hay là mình không ráng, mình tự nhiên, mình thoải mái khi mình chú tâm ở trên đó. Thấy luôn cái thái độ của mình. Mà chỉ khi nào mình đặt chân tới cái trình độ này đó, mình thấy được cái thái độ mình phản ứng lên đối tượng, là cánh cửa giải thoát bắt đầu hé mở ra. Chỉ còn định tâm là chưa có gì cả. Bắt đầu thấy được mặt mũi của phiền não bằng một cái thái độ không thành kiến, hay là không có thái độ. Có một thái độ không thái độ, I have no idea vậy đấy. Thì có cái không có ý kiến, thì tôi có cái không có thái độ. Không có tham cầu, không có chống đối gì lên trên đối tượng hết. Thì tùy vào cái quyết tâm tu tập của mình mạnh hay là yếu, để mà mình đặt cái sự ưu tiên của mình trên cái pháp hành nhiều hơn là ứng phó trong đời sống. Chứ các vị đừng có hỏi ngược tôi là sống giữa đời sống này thì làm sao mà nhìn lên đối tượng không có thành kiến được. Thì cái gì nó cũng có cái giá của nó. Nếu các vị cứ hành xử theo kiểu đời thường thì các vị sẽ có cái kết quả nào. Mà các vị nhìn theo con mắt thiền quán, nhận diện đơn thuần, thì các vị sẽ có cái kết quả nào. Chứ tôi không thể đem cái pháp môn để đặt xuống thấp bằng cho các vị thoải mái dễ chịu được, đúng không? Tại cái level đó nó nằm ngay chỗ đó, mình có theo được nó hay không thôi. Chứ mình đừng có kiến nghị, mình đừng có biểu tình là sao khó quá, sao tu được, có thể dễ được không? Đâu ai có quyền làm cho dễ. Tại đó là cái nguyên tắc, cũng đâu phải là do Đức Phật đặt ra đâu. Tại vì trên nguyên tắc của cái sự vận hành của một cá thể con người như vậy đó, muốn nó trở về cái vị trí an lạc thảnh thơi giải thoát thì phải làm như thế đó. Đó là cái sự phát minh chứ không phải là cái sự đặt ra.
Phát triển chánh niệm gian nan hơn định tâm gấp 100.000 lần. Nhưng mà nó cho mình cái sự hấp dẫn, cái hứng thú rất là nhiều so với định tâm. Định tâm thì hơi chán, nhưng mà niệm tâm ta cho phép mình lao vào trần cảnh, gặp mỗi đối tượng để mình có được những cái bài thực tập. Nghĩa là mình không có khuynh hướng đi tìm những cái người thích mình hay là dễ thương, cung kính mình tìm tới những đối tượng gai góc để cho cái phiền não nó sinh khởi ra. Cái quá trình đó gọi là phát triển niệm tâm. Và cái niệm tâm nó cũng chia nhiều cái giai đoạn. Toàn bộ những giai đoạn phía dưới là cũng tiếp tục phát triển niệm tâm. Nhưng mà ngay tới cái giai đoạn thứ 3 tôi muốn nói đó là chúng ta chỉ cần phát triển cái phần bề mặt của chánh niệm thôi. Đó là trực giác, intuition. Có nghĩa là ngay trong cái khoảnh khắc này, mình nhìn vào tâm mình nhìn vào cảm thọ, nhìn vào tâm tưởng tâm hành, thấy cái gì ghi nhận cái đó. Đừng có để cho tâm tưởng nó nhồi nặng, đừng cho để cho ý chí nó nhồi nặng. Mình giận thì ghi nhận có một cái cơn giận, mặc dầu mình chưa có tìm hiểu được cái nguồn gốc cơn giận này là như thế nào, nhưng phải ghi nhận là có một cái cơn giận đang hoành hành trong người mình. Chứ mình đừng có phải đối phó. Giận là xấu, giận là không dễ thương, giận không phải là một thiền sinh, giận là cái người chưa có giỏi, cái dùng cái ý chí để mà đàn áp, làm cho cơn giận nó biến mất. Nhưng mà nó đâu có biến mất đâu, nó chỉ trốn ở đâu đó và nó sẽ bước ra để tàn phá ngay lập tức. Ở đây mình nói là nhìn vào ở trong mình đó, chứ còn nhìn vào cái trần cảnh mà nhìn vào trực giác cũng khó lắm. Cố nhiên là có những cái nhìn rất là dễ, như là mình nhìn chiếc lá thì nhìn chiếc lá thôi đi, chứ còn phê phán làm chi cái chiếc lá nữa, phải không? Chiếc lá có gì đâu mà phải phê phán, phải nhận xét. Thì nhìn dòng sông thì cứ nhìn dòng sông thôi, nhìn cứ như là nhìn thôi, nó dễ chịu thoải mái biết chừng nào. Tại sao phải so sánh con sông này nó không giống con sông miền Bắc, con sông ngoài Huế, con sông Cửu Long? Nhìn mùa đông thì chỉ là mùa đông thôi, đâu nhất thiết phải bỏ thái độ lên. Mà nhìn con người thì mình chưa làm được, mình phải có thái độ thì thôi cũng đã đành. Còn nhìn cảnh vật mà kẹt xe hoài có sao đâu. Hàng ngàn lần kẹt xe rồi thì kẹt xe thì cứ là kẹt xe thôi. Trễ hạn thì cứ là trễ hạn thôi. Đâu có gì mới mẻ, đâu có gì mà khủng khiếp, đâu có gì là mình chưa biết bao giờ đâu mà lúng túng. Thành ra mình kiểm duyệt lại cái thái độ tu tập của mình trong những cái hoàn cảnh nó giản dị, nó bình thường, nó đơn điệu, mình có thể vượt qua được, mà không có cần phải có một cái sức định, sức niệm ghê gớm lắm mới làm được, phải không? Cái sự khác biệt giữa một cái nhìn trong sáng, cái nhận diện đơn thuần, cái trực giác, với một cái nhìn bị nhồi nặng của tâm tưởng rất là khó nhận ra. Các vị phải có một cái mức chánh niệm lớn lắm, vững lắm, các vị mới thấy được nó khác. Giống như một cái hơi thở, tự nhiên một hơi thở bị nhồi nặng, các vị khó biết lắm. Khi mà chúng ta thực tập quán niệm hơi thở, quán niệm nó có nghĩa là chánh niệm, có một thái độ đúng đắn để quan sát hơi thở, giống như quan sát như coi phim vậy đó. Mình rất là bực mình khi mà coi phim, ngồi với cái người này mà cứ lúc nào cũng lên tiếng bình luận về phim, nghe rất là bực, phải không? Im lặng lắng nghe, im lặng quan sát thì hiểu phim rất là dễ. Mà bị cái người này nói trước hết rồi, họ coi rồi cái họ nói cho mình nghe đó, tức dễ sợ. Mà đâu có ai biểu đâu, mà cứ ngồi đó nói trước à. Mà nhiều khi họ chưa coi nữa, họ đoán thôi, mà họ làm như là họ coi rồi. Thì cũng vậy đó, ở trong người mình cũng có anh chàng đó, ngồi quan sát cái hơi thở để tự nhiên ta quan sát. Bao nhiêu kinh nghiệm cũ nó cứ trào ra, đọc sách nào đâu nó cũng trào ra, nó can thiệp, nó có ý kiến này nọ, nó làm cho mình nhồi nặng cái hơi thở mình, không có để hơi thở tự nhiên được.
Mình không phải là tập yoga để mình ép hơi thở mình như thế này thế nọ. Tu thiền nó khác yoga ở cái chỗ là để tự nhiên quan sát, không có áp đặt. Có nhiêu đó thôi mà mất mấy năm trời, chứ không phải dễ đâu. Hơi thở thôi đó nghe. Có nhiều người mất mấy tháng, nhưng mà có nhiều người cũng mất mấy năm. Tại vì cái thói quen của mình không có dám để sự tự nhiên. Mình hay sửa cái này sửa cái nọ lắm, chứ không có dám để tự nhiên. Sống theo khuôn khổ, theo nguyên tắc riết quen rồi. Thành ra hơi thở, đụng vô hơi thở là muốn sửa cái hơi thở liền, đụng đâu sửa đó. Mà đừng nói chi mà mình nhìn vô phiền não của mình, sức mấy mình để yên đó. Nếu mà những cái tâm hành tốt là hãnh diện, vui sướng, tự hào. Còn với những cái tâm hành xấu, bực bội, khó chịu, mình không chấp nhận mình như vậy được. Bị người khác phán cho một câu nữa, chê trách nữa, là thôi như là khinh ghét mình vô cùng luôn. Phải không? Mà sao nó lại như vậy? Do mình làm ăn ra hết chứ. Do cái cách sống của mình mà nói như vậy đó. Cho nên các vị mà luyện tập được cái trực giác, cái khoảnh khắc mà nhìn đối tượng như nó đang là, khoan để cho cái kiến thức kinh nghiệm nó trào ra để nó giải thích, nó phân biệt đó. Các vị duy trì được cái đó càng nhiều thì các vị sẽ càng dễ tiếp cận được cái tuệ giác. Nó sẽ cho các vị một cái thấy chiều sâu bản chất ở bên trong. Cái đó gọi là quán chiếu. Sau này gọi là quán chiếu, looking deeply. Cái quán chiếu nó khác với cái chánh tư duy. Mặc dầu trong cái quá trình tu học chúng ta nó cũng cần chánh tư duy lắm. Có những lúc chúng ta phải ngồi suy gẫm trên một cái thái độ đúng đắn. Mình đem hết kinh nghiệm của Phật, của Tổ để mà mình cộng với kinh nghiệm của mình để mình ngồi mình phân tích mổ xẻ vấn đề. Cái đó gọi là chánh tư duy, mà mình không hề mang theo tâm tham cầu và chống đối. Cái đó nó có thể cho mình một cái thấy, mà cái thấy này nó không phải là tuệ giác, nhưng nó sẽ là một cái chất trợ phụ giúp cho cái quá trình quán chiếu trong tương lai. Lần sau mình nhìn lên cái phiền não, nhìn lên đối tượng đó, tuy mình không có mang theo kinh nghiệm và kiến thức tích lũy, nhưng tự động nó vận hành lấy, nó chế xuất thành một cái thứ không phải là cái chất thô nữa mà là cái chất tế, để nó hỗ trợ cho cái thấy mình nó sáng hơn về một đối tượng. Khi mình nhìn đối tượng lần này, lần thứ 10, lần thứ 20 này mà mình thấy đối tượng này nó quá rõ như vậy đó, là do sự giúp đỡ của chánh tư duy rất nhiều, cái kết quả của chánh tư duy. Nhưng mà dùng chánh tư duy ít thôi, hạn chế tối đa. Cái chính là dùng cái trực giác của mình. Cho nên mình tu theo đạo Phật nhưng mà mình dùng kinh nghiệm Phật rất là ít, mà dùng kinh nghiệm chính mình là nhiều nhất. Các vị dám nói như vậy không? Và dám làm như vậy không? Hay mình sợ Phật quá, sợ Tổ quá, Tổ Phật là nhất, mình không thể vượt qua nổi. Mà đâu cần phải vượt qua anh chí. Mình phải có cái sự khám phá của riêng mình. Tôi rất ngưỡng mộ Phật, rất ngưỡng mộ Tổ, nhưng mà tôi không có để Phật Tổ chen vào tôi hết một ngày trong đời sống. Ít lắm. Mình phải tại vì Phật Tổ đã làm gì để giác ngộ được? Phật Tổ đã quan sát cuộc sống, quan sát thiên nhiên, hiểu được đời sống của chiếc lá, của giọt sương, của một dòng thác đổ, của một cơn sóng, của một bầy ong, của một đóa hoa đào. Tất cả những cái đó đều là những bài pháp thoại cực kỳ quý giá. Nó là nguyên tắc của vũ trụ mà. Hiểu được nó là chúng ta sẽ hiểu được một phần của tâm lý của cái cá thể của mình đang tồn tại giữa vũ trụ. Đức Phật đã làm như vậy, các tổ đã làm như vậy. Các vị có thấy Phật Tổ là sống giữa thiên nhiên không? Còn mình bây giờ mình cứ chúi đầu vô sách, vào kinh điển không, ở trong phòng kính không, và mình cứ nghe lời vanh vách Phật Tổ nói mà mình không có một cái sự đột phá nào riêng của bản thân hết. Cho nên Thiền sư Quảng Nghiêm mới nói là nam nhi tự hữu xuân thiên chí, khu hướng Như Lai hành xứ hành. Tôi dịch là làm trai chí lớn tung trời thẳm, sao dẫm chân theo dấu Phật thành. Mình noi gương Phật Tổ, mình phải học một phần nào đó kinh nghiệm Phật Tổ, nhưng muốn đột phá phiền não,
và đưa tới sự giác ngộ là phải lấy từ cái kinh nghiệm của bản thân, đi trên đôi chân của mình, chứ không có tiếp tục đứng trên đôi chân của Phật và Tổ. Giống như con cái nương tựa cha mẹ chứ không có nghĩa là dựa dẫm vào cha mẹ. Mặc dù con cái rất là kính trọng cái thành tựu của cha mẹ, và mình muốn điều đó, muốn con mình nó làm như vậy. Phật Tổ cũng muốn mình như vậy. Phật Tổ không có muốn mình dựa dẫm đứng trên đôi chân của Phật Tổ để mở miệng ra là Phật nói thế này, Tổ nói thế kia, kinh điển là như thế nào. Phật Tổ muốn mình phải có sức sáng tạo, sức khám phá. Phật Tổ đã đi đúng đường và đạt kết quả tuyệt vời. Mình cũng muốn như vậy. Mình may mắn là mình có người đi trước. Và khi mình có một cái sức định, sức niệm tương đối khá đó, mình bắt đầu đột phá phiền não, bắt đầu chiến đấu, chuẩn bị những cái thứ vũ khí cần thiết, một cái năng lực cần thiết, rồi bắt đầu chiến đấu. Thì Bát Nhã Tâm Kinh mà mình muốn có thể thực chứng được, muốn đạt được cái trí tuệ Bát Nhã, thì bắt buộc mình phải đi qua 3 bước căn bản đâu. Chứ không thể nào mình nhìn vô sắc mà thấy là không được. Cái đó là nói chơi cho vui thôi. Nó phải trải qua một cái công phu dày đặc như vậy đó, thì bắt đầu mới nhìn lại sắc nè. Thanh tịnh hóa sắc uẩn, đó là bước thứ 4. Tập nhìn vào cái hình hài của mình để tìm hiểu cái sự vận hành, cái cấu trúc của nó. Mỗi khi tiểu tiện, mỗi khi tắm rửa, mỗi khi tiếp thu thực phẩm, có rảnh đưa bàn tay lên nhìn xem, dành rất nhiều thời gian cho công trình đó để thấy cái bản chất thật của nó, để đi tới kết quả là không có nô lệ, không có bám víu, không có kẹt vào cái hình hài này để mà chăm chút, để mà sức dầu thơm, tha phấn son, để mà dùng nó để hấp dẫn người khác, để mà không có đòi hỏi chiều cao, chiều dọc. Làm sao cũng được hết. Mình thấy cái trình độ mình biết à. Và thanh tịnh hóa sắc uẩn nó cũng là không có khinh ghét, không có coi thường. Dù cái thân xác này nó cấp thuần thiết rồi, nhưng mà không có coi thường, không có rẻ rúng và không có hoảng sợ gì nó. Phải hiểu sắc uẩn một cách đúng đắn. Nó là một phần của vũ trụ, một phần tặng phẩm của vũ trụ. Trong đó nó chứa không biết bao nhiêu tinh anh của trời đất. Và đây là một sự vay mượn và cần cái sự đền trả. Thành ra phải lèo lái cái sắc uẩn đi đúng đường để nó đừng tạo ra những cái nghiệp xấu. Nếu mà tạo nghiệp xấu thì vũ trụ sẽ lấy lại, cho mình chết sớm, cho mình bệnh tật, cho những tai nạn rủi ro. Dùng cái sắc uẩn này để làm những cái thiện nghiệp, những cái điều tốt, giúp đời, giúp người, thì vũ trụ cho sống dai, sống khỏe. Thanh tịnh hóa sắc uẩn là phải biết tập thể dục, phải biết tập yoga, phải biết ngồi thiền, phải biết ăn uống đều đặn, phải ngủ nghỉ cho nó tử tế, để dùng cái sắc uẩn này mà phát triển những cái uẩn còn lại. Một ngày nào đó mình hòa điệu được với cái thân thể của mình, ít bệnh tật, mình không có ham hố những cái thực phẩm béo bổ, mình ăn những cái loại nuôi dưỡng và trị liệu cơ thể thôi, thì coi như là đang trên con đường thanh tịnh hóa được sắc uẩn. Không có dùng nó để mà thỏa mãn nhục dục, là thanh tịnh hóa được sắc uẩn. Phải dùng chánh niệm để mà quan sát. Các vị đừng có ngại trong những lần đầu, tại vì chánh niệm mình nó càng hùng hậu, càng mạnh mẽ chừng nào, thì cái nhìn của các vị về cái hình hài các vị nó càng sáng suốt và nó càng tinh anh dữ chừng ấy. Có nghĩa rằng những cái nhìn sau này của cái sức mạnh chánh niệm nó cho các vị có một cái tuệ giác rất là ngộ, mà các vị không ngờ là mình có được cái thấy như vậy về cái sắc uẩn của mình.
Và mình nhìn cái sắc uẩn của mình như thế nào thì mình nhìn cái sắc uẩn của người khác cũng vậy. Mình cũng tôn trọng, mình không có khinh thường, mình không có chà đạp, và mình cũng không có đắm nhiễm nữa. Thì cái đó gọi là thực chứng về sắc uẩn. Tại vì mình thấy cái bản chất của nó đó, nó là trống rỗng. Lý do nếu mà nó không có thức ở trên đó, không có thức uẩn, chỉ một cái xác không hồn, các vị dám đụng vô không? Một cái người té bất tỉnh là cái bệnh nhân bị stroke, mặc dù cái thức nó còn hoạt động âm ỉ trong đó, còn một vài thứ của tâm còn nằm trong đó mà mình còn không dám đụng vô nữa mà huống như một cái xác chết, phải không? Thành ra cái sắc nó có cái gì đâu, bản thân cái sắc nó chẳng là gì cả, tụ trung 4 chất đất nước gió và lửa thôi, và nhiều thứ khác. Nhưng mà nó là trở thành một cái chỉnh thể, một cái thực tại sống động là nhờ 4 uẩn còn lại. Dõi tách nó ra khỏi đi, nó tồn tại được hay không? Nó chỉ là một cái cục thịt thôi, có đúng không? Cho nên thấy được cái bản chất của nó trống rỗng như vậy đó, thì sự đắm nhiễm nó sẽ suy yếu. Cho nên bây giờ y khoa người ta đã bắt đầu quan tâm tới tâm lý khi mà trị liệu bệnh nhân. Muốn trị liệu một cái chứng bệnh, người ta cũng hay hỏi về cái đời sống của bệnh nhân nó như thế nào. Tại vì tâm nó có ảnh hưởng tới thân, và chúng ta đang dần chứng minh thân với tâm là một. Cái tâm nó nằm ở đâu? Ở trong thân. Thì trên y khoa là thuộc về não bộ, đúng không? Mà cái cục não bộ đó nó chứa tâm đó hả? Không hoàn toàn đâu. Nó chỉ là đại diện thôi. Nó là chủ yếu thì nó nằm ở trên đó. Nhưng mà nếu mà không có những cái bộ phận khác thì cái đó, cái não không chẳng làm được gì cả. Cho nên tâm của mình nó nằm khắp toàn thân của mình, chỗ nào cũng có tâm. Và sau khi thanh tịnh hóa được sắc uẩn, chữ hóa có nghĩa là làm cho thanh tịnh, thanh tịnh hóa là làm cho thanh tịnh. Các vị cũng đừng có hiểu lầm cái chữ hóa có nghĩa là mình áp đặt đó, chỉ là một cách nói thôi, chứ mình không có đàn áp bắt nó phải trở thành thanh tịnh. Nhận thức mình lúc đó như thế nào thì mình ghi nhận như vậy, và tìm hiểu tại sao mình có một cái nhận thức như vậy. Sau đó mình thanh tịnh cái thọ uẩn, có nghĩa là trở thành một thiền sinh, một cái người tu tập chuyển hóa rồi thì không có dễ dàng đi theo những cái dòng cảm thọ của mình. Phải bắt nó trở lại để coi nó có thực sự đáng để mình theo nó hay không, nghe lời nó hay không. Ví dụ như mới có 8 giờ là buồn ngủ rồi, mà mình còn có bao nhiêu chuyện phải làm. Mà thật ra chỉ là do ăn no nó buồn ngủ thôi, chứ không phải do cơ thể nó mệt mỏi. Cái trong người mình có một cái cảm giác rất là khó chịu, bần thần. Cái tưởng uẩn nó bắt đầu nó hành động, một cái giường niệm nó hiện ra êm ái. Thành ra là lật đật đi theo tiếng gọi của cảm xúc, lên giường ngủ một giấc, gọi là vô độ, ăn ngủ vô độ. Hoặc là tự nhiên mới đói, trong bụng nó có cảm giác đói thôi. Tại vì có thể là coi cái mẫu quảng cáo nào đó, cái lại mở tủ lạnh liền. Mà thực sự là nó không thực sự đói, và đây không phải là cái giờ để ăn. Nhưng mà bị cái cảm giác khi mà cái thức uẩn nó nhận biết được đây là cái pizza, và nó đưa vào cái tưởng uẩn, cái pizza nó hiện trong đầu, và nó đưa lên tới cái thọ uẩn, trong cảm giác thèm nó trỗi lên, và hành uẩn nó quyết định đi tới chỗ kia mở tủ lạnh ra phải có cái gì thế vô cũng được. Một cái tiến trình như vậy đó, mình thấy không? Nó nương tựa vào nhau vậy đó, mà mình nghe lời cái thọ uẩn của mình. Một cảm giác nó đi qua rất là nhanh, 5 phút sau là cảm giác nó không tồn tại nữa, cao lắm là 15 phút. Các nhà phân tâm học nói một cái cảm xúc dài nhất là 15 phút. Và các vị mà vượt qua được 15 phút đó rồi, các vị thấy nó vô nghĩa, không có đáng để mà nô lệ. Cảm giác dễ chịu, khó chịu, nó thất thường và nó vô thường ghê gớm lắm. Nó sanh diệt liên tục, đừng có khẳng định liền và đừng có đi theo nó. Nó giống như ngồi thiền đau chân, nó không có thiệt như vậy. Qua 15 phút là nó hết đau thôi, nó chuyển qua tê.
tê rồi lại chuyển qua đau, rồi đau lại chuyển qua tê, rồi hết tê hết đau. Mà mình cứ nghe lời nó mới có tê chút xíu đau chút là tháo ra đổi chân khác rồi. Thành ra là mình cứ đi theo cái cảm thọ của mình, nó trống rỗng, nó không có gì hết. Nhiều khi do cái tưởng mà ra nữa. Mình nghĩ trời ngồi chắc gãy chân quá. Đau kiểu này là các máu nó chạy lưu thông không bình thường, mà đâu phải là tu một ngày một bữa, thiếu gì ngày để tu. Nên thành ra thôi xả thiền cho rồi. Thành ra cái thọ của mình nó cũng được làm từ tưởng, rồi làm từ hành nữa, tâm hành nữa. Các vị về nhà làm giùm tôi cái bài tập đó. Các vị đưa ra một cái uẩn như vậy, 10 ví dụ. Thí dụ như cái sắc uẩn, muốn chứng minh sắc uẩn là giai không, thì 10 ví dụ cho thấy là uẩn nó chỉ tồn tại phải nhờ vào 4 uẩn còn lại. Ít nhất là tùy thuộc vào 1 uẩn, hoặc là 2 uẩn, hoặc là 3 uẩn, hoặc là 4 uẩn. Chứ nó không có thể tồn tại độc lập. Các vị phải chứng minh được điều đó. Tự mình đưa ra ví dụ. Hoặc là thọ uẩn, ví dụ về thọ uẩn, 10 cái ví dụ về thọ uẩn, để thấy rằng thọ uẩn nó không thể tồn tại độc lập được, và nó không phải là có thật. Nó chỉ là cái sự vận hành bị tương tác bởi tưởng, bởi hành, bởi thức, hay là bởi sắc. Và ví dụ cho trường hợp hành uẩn, tưởng uẩn và thức uẩn cũng vậy. Các vị phải tự làm bài tập đó. Khi các vị làm bài tập đó rồi, các vị sẽ thấy hiểu nó thật sự là giai không. Giai không là gì? Là không thể đứng riêng được. Nó đứng như vậy như một guồng máy. Giống như tôi nói là một cái dòng nước nó chảy như vậy ra, nhưng mà nó giai không là tại vì nó sự đan kết của vô số hạt nước li ti. Cái con người mình là giai không tại vì nó được liên kết bởi vô số những cái tế bào li ti. Tế bào chỉ là một cách nối thôi, nó còn vô số những thứ li ti khác. Giống như là mình cầm một cây nhang, mình quay một cái vòng này, một hồi cái người từ xa thấy một cái vòng lửa. Cái vòng lửa này là do những cái chấm lửa li ti. Thì tất cả những cái li ti nó hợp thành như vậy, gọi là duyên sinh. Chứ nó không có một cái chủ ngã riêng biệt tách ra là thành cái khác rồi. Và mình bớt nghe lời thọ uẩn, hiểu được thọ uẩn chỉ là một cái phản ứng tự vệ của mình thôi. Buông xả được cái thọ uẩn, mình thanh tịnh được nó là mình vượt qua được một đoạn đường rất là xa. Cái người này sống không có bị cảm xúc chi phối, gọi là sống bằng cảm tính, hứng đâu làm đó, không có suy xét, không có chín chắn gì cả. Đụng đâu nói đó, đụng đâu làm đó. Thích là nói, không thích là làm. Nghĩa là vượt qua được một phần thô của thích và không thích, tức là yêu thích và ghét bỏ, vượt qua được một phần thô. Sau đó mình thanh tịnh hóa tưởng uẩn. Những cái tưởng chỉ để bảo vệ cái tôi ích kỷ của mình phải buông bỏ bớt. Mỗi lần mình có một ý niệm nó phát sinh, một cái nhận xét, thì mình nên hỏi cái này có phải là cái phản ứng bảo vệ cái tôi của mình, cái nhận xét này để bảo vệ cái tôi của mình hay không? Nó có thật sự chín chắn không? Nó có sự nhồi nặng không? Nó có trung thực không? Dùng chánh niệm để quan sát cái tâm tưởng của mình. Quan sát những cuồng phim mà mình chất một đống trong đó, không biết bao nhiêu cuồng phim mà nói, tự vẽ vời, tự hù dọa. Bây giờ mà nghĩ tới con đường đi về bên kia thế giới ấy đó, đáng sợ hãi hùng lắm. Phải không đại trí? Mình sẽ vẽ ra những con đường sắp tới, và chính nó làm cho mình không thể sống nổi. Mất rất nhiều năng lượng. Mặc dầu cái mình mất nhiều năng lượng nhất là hành uẩn, nhưng mà tưởng uẩn nó mất cũng khá nhiều, mà không bằng cái hành uẩn. Nghĩa là khi mà phiền não nó vận hành rồi đó là mất năng lượng, phải không? Vẫn mất năng lượng nhiều nhất. Còn cái tưởng nó cũng mất năng lượng nhưng mà ít hơn.
Mà nói vậy thôi chứ mà mình ngồi suy nghĩ hoài gọi là tổn thần đó. Tổn thần tức là cái tưởng của mình nó hoạt động quá mạnh, thành ra mình không còn năng lượng nữa. Vậy thì muốn thanh tịnh được tưởng vững là phải tập định tâm, phát triển định tâm cho nhiều. Tập nhìn mọi thứ như nó đang là thôi, đừng có nghĩ ngợi thêm, bớt đi vào trong cái kho chứa tâm thức để mà so sánh, để mà ứng chiến. Thì cái tưởng vững nó sẽ cô đặc lại, nó sẽ bớt hoạt động, và sau này nó chỉ hoạt động trong cái sự chủ động của chúng ta thôi. Nghĩa là chúng ta dùng nó để tiên đoán về tương lai một cách chính xác, để giúp đời giúp người. Kể cả khi mà mình tiên đoán về những cái phiền não trong người của mình và cái tuệ giác của mình, cái tưởng vững nó cũng giúp đỡ nữa, nhưng mà trên cái sự vận hành của chánh niệm. Và tiếp đó chúng ta thanh tịnh hóa hành uẩn. Đầu tiên là chúng ta theo tứ chánh cần, tức là những năng lượng xấu đã phát sinh rồi thì phải tìm cách đoạn trừ. Những năng lượng xấu chưa phát sinh, đừng cho nó phát sinh. Những cái năng lượng tốt đã phát sinh rồi, tìm cách nuôi dưỡng. Những năng lượng xấu tốt chưa phát sinh, làm cho nó phát sinh. Cái đó gọi là tứ chánh cần. 4 điều cần phải siêng năng luyện tập. Thì những cái tâm hành nào nó như là ghen tức, hay là giận hờn, hay là ích kỷ, là so đo, hay là kỳ thị, hận thù, bỏ được cái nào bỏ liền bây giờ. Đốt cháy được cái nào đốt cháy. Cố nhiên là không thể dùng ý chí được. Như chúng ta đã nói, chúng ta phải dùng 3 cái bước ở trên. Ít nhất là dùng cái nhận diện đơn thuần để mà quan sát những cái phiền não đó, phải làm liền nó, phải giải quyết những cái rắc rối đó cho nhanh. Cái chữ cho nhanh đây nó có nghĩa là phải tinh tiến, đừng có lười biếng thôi, chứ không phải là phải quyết liệt để trở thành một cái gì, không phải nôn na để trở thành một cái gì, mà mình phải tinh tiến để, chứ không phải là thấy đó là cứ để hoài như vậy. Cái người nào mà sống không có nề nếp, công việc cứ để từ ngày này qua ngày khác không chịu giải quyết, mặc dầu là ở không chẳng làm gì cả, thì người này rất là khó để mà đột phá phiền não. Với cái tính đó là thấy phiền não đó và có thể làm được đó mà cứ bỏ lê thê vậy đó, chẳng có giải quyết gì hết. Có nghĩa là mình tu 3 năm rồi hay là 5 năm rồi là phải đi tới một cái chỗ nào chứ là phải đứng dậm chân tại chỗ hay còn thụt lùi ở mấy cái tính mà nó quá tầm thường như vậy. Thí dụ như là một Phật tử, một thiền sinh mà mình còn kỳ thị miền này miền kia, pháp môn này pháp môn kia, còn phê phán một cách rất là thô tháo về hành vi của người khác, còn chưa biết nhường nhịn, chưa biết im lặng lắng nghe, mấy cái đó đơn giản thôi mình cũng không làm được nữa, thì đừng có nói chi tới những phiền não sâu kín ở bên trong. Giải quyết những cái phiền não thô tức là nó dễ thấy, dễ cụ thể, dễ cảm nhận và nó gần gũi mình nhất. Còn cái khó để từ từ tính sau. Thanh tịnh hóa từ từ thôi, chứ không phải thanh tịnh hóa làm lượng liền, một lần được liền. Nhưng mà nếu mà mình không có một chánh niệm vững vàng, sức mấy mình thấy nổi những cái tâm hành của mình nó hoạt động âm ỉ, nó kích hoạt lung tung ở trong đó, mình đâu có thấy đâu. Phải có một cái mức chánh niệm như thế nào đó mới thấy được tâm hành của mình. Nhiều khi mình tưởng là mình thương người đó mình mới nói, nhưng mà kỳ thực là do cái sân hận của mình nó vận hành, do cái tính độc tài của mình nó vận hành, chứ đâu phải là mình thương người đó đâu. Mình phải thấy được. Cho nên khi mà thanh tịnh hóa được tới cái thức uẩn rồi đó, thì mới hy vọng là cái bản ngã mình nó mục rã. Chứ còn mới bắt đầu tới hành uẩn thì bản ngã nó còn lắm, thành đừng có tin lắm rồi những cái nhận xét của mình. Bản ngã nó vẫn còn trá hình ở dạng này là dạng khác. Rồi mình thanh tịnh hóa luôn tới cái thức uẩn. Như hồi nãy nói, tức là nhận diện đơn thuần là một loại thanh tịnh hóa thức uẩn. Nhưng mà mình phải tập nhìn mọi thứ nó cứ như vậy thôi, chứ tất cả những cái tên
mà cuộc đời đặt ra cho nó. Thí dụ hồi nãy nói dòng sông, thật ra bản chất dòng sông không phải là dòng sông, do con người nghĩ như vậy và đặt như vậy theo cái lợi ích nhu cầu của con người thôi. Tại vì con cá nó nghĩ khác, phải không? Con cá nó nghĩ đó là cung điện của nó, và cái đám rong rêu nó nghĩ khác, và con chim nó nghĩ khác. Thành ra vũ trụ là một cái gì đó, thực tại là một cái gì đó mà cái vô minh của mình còn thì không thể nào thấy được. Tham sân si còn là không thể thấy đúng bản chất nó được. Nhưng mà ít nhất cái bước đầu tiên là phải thấy như cuộc đời đã đặt ra, mà mình khoan bỏ cái thái độ lên trước đã, phải không? Thấy dòng sông là dòng sông thôi là giỏi lắm rồi đó, giỏi ghê gớm luôn. Tức là không dễ dàng bỏ một thái độ yêu và thích trên một đối tượng. Thanh tịnh hóa được cái thức uẩn ở chỗ đó. Rồi sau đó đó, với cái định lực và niệm lực, nó giúp cho mình hiểu thấu được bản chất của nó là cái gì. Và khi thanh tịnh hóa được cái thức uẩn rồi đó, thì tới đây 5 uẩn này mà mình thanh tịnh được hết rồi, có nghĩa là thấy được bản chất nó là không mà mình không nô lệ nó. Đây là cái câu tuyên bố của Bồ Tát Quan Thế Âm Avalokitesvaraya Bodhisattva. Này các vị, 5 uẩn là không. Mình là nói ké theo Bồ Tát Quan Thế Âm thôi. Nếu Bồ Tát Quan Thế Âm không tuyên bố, Đức Phật không tuyên bố, Tổ sư không tuyên bố, bây giờ sức mấy mình ngồi đây mình nói vênh vách như vậy được. Lần mò đã được chỗ này cũng gần hết kiếp người. Thành ra chỗ này mình phải chắp tay tạ ơn Phật Tổ vô lượng vô biên, không thể nói được. Nói mình chỉ hiểu trên lý thuyết thôi là nhẹ nhõm biết bao nhiêu nói chi tới cái thực chứng. Tôi gọi 9 bước này gọi là 9 bước chuyển hóa bản ngã. 9 bước chuyển hóa bản ngã. Mặc dầu nó không phải nhất thiết phải là 9 bước, mình rút gọn thành 8, thành 5, thành 4, thành 3, thành 2, thành 1 cũng được. Nhưng mà phân tích cụ thể cho dễ hiểu, rõ từng bước dễ hiểu. Chứ không nhất thiết là sắc rồi phải tới thọ, rồi phải tới hành, phải tới thức. Nó đảo lộn cũng được. Nhìn gom, nếu mà gom chung lại thì chánh niệm thôi, phát triển chánh niệm. Tại vì đối tượng chánh niệm đó là sắc, thọ và tâm. Tứ niệm xứ chỉ cần phát triển chánh niệm trên 3 đối tượng rồi. Thì trong tâm nó gồm có tâm tưởng, tâm hành và tâm thức. Nhưng mà cái bước cuối cùng rất là quan trọng là phát triển tâm từ. Mình muốn kiểm chứng được cái bản ngã mình đi đúng đường, cái sự thực tập mình đi đúng đường hay không, cái bản ngã mình như thế nào, thì mình nhìn là cái tâm từ của mình. Tại vì cái hướng của chúng ta là triệt tiêu bản ngã. Tại vì chúng ta được Phật Tổ chỉ cho rằng bản ngã là nguyên nhân đầu mối đưa tới khổ đau. Hiểu lầm mình là một cái cá thể biệt lập với những cá thể khác, thành ra mình cung phụng nuông chiều và lo lắng cho nó ưu tiên hơn những đối tượng khác. Hoặc là mình có những cái ưu tiên cho những đối tượng nào mà nó phục vụ cho cái bản ngã của mình, gọi là ngã sở. Những người thân yêu của mình ưu tiên cái đó nhất. Nhất cận thân này, nhì cận lân. Người thân trước là những người gần sau. Và cái quá trình mình phát triển định niệm và soi vào 5 uẩn, thanh tịnh hóa nó để kiểm chứng mình đi đúng đường hay không, thì phải nhìn vô cái tâm từ của mình. Và muốn nhìn vô tâm từ là mình phải nhìn ra cuộc đời, nhìn vào con người, để coi mình thấy họ có khác biệt với mình hay không, để coi mình có kính trọng họ không, mình có thương yêu họ không, mình muốn giúp đỡ họ không, một cách không có điều kiện. Càng ít những điều kiện là tâm từ càng phát triển. Có nghĩa là tới cái bước thứ 8, có thể tuệ giác đã sanh khởi. Khi phiền não rơi rụng là tiến trình của tuệ giác đã sanh khởi. Nó sanh khởi từ những cái bước đầu chứ không phải tới bước thứ 8, nhưng mà nó trở nên hoàn hảo. Mà mình muốn kiểm chứng cái tuệ giác này nó đúng hay sai là phải kiểm chứng trên cái từ bi. Cho nên cái trí tuệ
Và từ bi không có tách ra được. Hãy có trí tuệ là có từ bi à, chứ không phải có trí tuệ xong rồi mới có từ bi. Bản chất của trí tuệ chính là từ bi, giống như hai mặt của một thực thể vậy đó. Tại vì khi mà anh có cái thấy đó, chỉ có thấy đó là lòng từ của anh chị đã mở ra rồi. Tại vì khi mình không còn xem mình là một cái ngã biệt lập, điều đó có nghĩa là mình vô ngã. Cho nên mình đã chấp nhận yêu thương hết tất cả mọi người. Thấy nỗi khổ niềm đau của mọi người là của mình, thấy hạnh phúc của mình cũng là hạnh phúc của mọi người. Tâm từ là một cái sự, là một cái mẫu trắc nghiệm hay nhất, tuyệt nhất và chính xác nhất để thấy được cái tuệ giác của mình. Người đó có tuệ giác hay không, nhìn vào cái tâm từ của họ. Cho nên Đức Phật rất ít khuyến khích mình tu tâm từ trước khi tu tuệ giác. Tại vì mình phát triển tâm từ trước á, mình rất dễ chấp trước bản ngã. Các vị thấy những người làm công tác từ thiện không? Những cái người mà muốn ủy lão giúp đỡ người khác mà phiền não họ còn đó nghe, cái sự chấp trước họ ghê gớm và đáng sợ vô cùng. Hay là nhân danh làm những công tác phục vụ cộng đồng, hay là phục vụ giáo hội, cái sự chấp trước rất là dễ xảy ra. Tại vì sao? Họ đi cái hướng phát triển cái tâm từ trước, khi mà họ, thay vì họ đi cái hướng như Phật tổ đã từng đi, đó là triệt tiêu bản ngã, triệt tiêu phiền não. Cho nên tâm từ nó là một kết quả của quá trình đột phá phiền não, chứ không thể dùng ý chí để mà mong muốn mình có tâm từ, mà cầu nguyện thì càng bết nữa. Làm gì có cái chuyện là con nguyện con sẽ độ hết tận chúng sanh, con sẽ mở lòng ra để mà ôm hết tất cả mọi người. Mặc dù cái nguyện này nó có một cái giá trị nhất định của nó, là nó cho mình một cái đức tin vào chính mình tự hứa với lòng mình như vậy, nhưng mà mình phải trải nghiệm, phải đột phá phiền não thì mình mới có được. Một cái lời hứa cũng cần thiết lắm chứ, một cái lời trình lên những bậc thầy tâm linh mình là cần thiết lắm chứ, nhưng đừng có tin rằng chính cái lời đó nó làm cho mình được trở thành. Các vị đồng ý không? Và cái mục đích tối hậu của cái sự tu tập của chúng ta, đó chính là thương yêu được muôn loài. Thương yêu muôn người thì chưa có đủ, phải muôn loài nữa. Thức dậy mỉm cười, nở nụ cười, một ngày mới cho tôi, nguyện sống trong tỉnh thức, yêu thương khắp muôn loài. Đây là một lời hứa, một lời nhắc nhở. Chiều nay Nguyên Thông có hỏi thầy, thầy có đọc mấy email của Chân Đại Dũng gửi về cái chuyện mà người ta giết con cá heo ở Đan Mạch, một cái vùng biển máu không? Và gần đây người ta có những cái cuộn phim video quay những cái chỗ, những cái làng mà nó giết cá heo để phục vụ những mục đích rất là tầm thường, rất là ghê gớm. Và dân cư mạng rất là phẫn nộ, thế giới phẫn nộ chuyện đó. Tôi thấy cái sự phẫn nộ đó là đúng, sự lên án là đúng, nhưng mà nó vẫn là không công bằng. Tại sao mình chỉ thương con cá heo mà không thương những con cá khác, hay thương những cái loài khác? Một ngày có bao nhiêu con vịt, con gà, con bò, con heo, con cừu bị giết chết? Một ngày có bao nhiêu con tôm bị luộc? Một ngày có bao nhiêu loài chim, loài thú bị bắt giết? Mà sao mình không có viết một bài nào hay là một cái chương trình gì để phẫn nộ? Con cá heo tại vì nó hiếm, nó quý, nó sang, nó gần gũi với con người, nó được người ta kính trọng, nó cho nó vào một cái vị trí hàng top. Nhất là con nít, nó yêu thương quá, cho nên người ta có một cái thái độ không công bằng. Mặc dù đó là một cái điều tốt, lên án phẫn nộ, chống lại cái chuyện tàn sát là đúng, nhưng mà cái câu hỏi được đặt ra, tại sao mình chỉ đối với cá heo thôi mà không đối với những loài khác? Phải không? Cho nên mình chưa có thương được muôn loài đâu. Cái thương này vẫn đứng trên cái ngã của mình, mặc dầu nó rất là tinh vi sâu xa. Phân tích mình sẽ thấy nó phục vụ cái gì đó của mình, ít nhất là mình cũng ăn ké theo, là mình cũng là cái người yêu thương muôn loài. Thấy người ta lên án thì mình cũng lên án để chứng tỏ cái tâm từ của mình. Nhưng mà kỳ thực mình có yêu thương thật hay không? Nó vẫn có trá hình của bản ngã như chơi. Và nếu mà chúng ta có được cái hiểu này, mặc dù chưa thực chứng được, có được cái hiểu này thì chúng ta mới chấp nhận được. Chấp nhận có nghĩa là nghe nổi đó những cái lời tuyên bố đồng trời ở phía sau của Bát Nhã Tâm Kinh. Chào mừng quý thính giả đến với kênh Hành Trình Sống Tỉnh Thức. Chúng ta vừa nghe qua bài thuyết pháp Thầy Minh Niệm. Sau đây,
Chúng ta cùng phân tích chủ đề này một cách thật dịu dàng nhưng sâu sắc. 99% người thất bại vì bỏ qua quy tắc vàng này. Thưa quý vị, có một điều tưởng chừng nhỏ bé, nhưng đã khiến bao người mãi mãi mắc kẹt trong vòng xoáy thất bại. Điều đó không phải là thiếu thông minh, không phải là thiếu cơ hội, mà là thiếu ý thức sống tỉnh thức. Thầy Minh Niệm từng nói, không ai thất bại vì thiếu kiến thức, người ta thất bại vì đánh mất sự kết nối với chính mình. Và quy tắc vàng đó là gì? Đó là hãy trở về bên trong, làm chủ tâm mình trước khi làm chủ cuộc đời. Ngày nay, chúng ta quá quen với việc nhìn ra ngoài, thành công của người khác, tiêu chuẩn xã hội, mục tiêu vật chất. Nhưng càng hướng ngoại, ta càng lạc lối. Phát triển bản thân không phải là phấn đấu đi xa, mà là quay về để đứng vững. Thầy Minh Niệm nhấn mạnh rằng, muốn vững vàng trước biến cố, hãy quay về rèn luyện chánh niệm. Muốn vươn cao trong sự nghiệp, hãy bắt đầu bằng việc làm chủ tâm lý và cảm xúc. Muốn đạt hạnh phúc thật sự, hãy học buông bỏ cái tôi đầy dính mắc. Phát triển bản thân không phải là trở thành người khác, mà là trở thành chính mình sâu sắc hơn. Bây giờ, xin mời các bạn cùng bước vào 5 câu chuyện nhỏ để hiểu sâu hơn thông điệp. Câu chuyện Cây rìu gãy và bài học khiến người tiểu phu bật khóc. Một người tiểu phu trẻ, ngày nào cũng dùng sức chặt cây từ sáng đến tối, nhưng thu nhập ngày càng giảm. Một hôm, ông lão đi ngang hỏi, cây rìu của anh cùn rồi, sao không mài lại? Người tiểu phu thở dài, tôi bận lắm, không có thời gian mài. Thiền ý, một công cụ tưởng như vô dụng, lại mở ra cánh cửa chuyển hóa cả cuộc đời. Đôi khi, chúng ta quên mài lưỡi rìu nội tâm, tâm trí đã mỏi, năng lượng cạn, nhưng vẫn cố lao đi mà không dừng lại. Đó là thất bại đến từ sự mù quáng. Gợi ý thực hành. Mỗi ngày 15 phút thiền tĩnh lặng là cách mài rìu để quay lại sâu sắc hơn với chính mình. Ghi nhận cảm xúc, không phản ứng vội là cách rèn tâm lực thay vì mài kiệt sức. Câu chuyện người nông dân bỏ đói chính mình vì con bò. Có một người nông dân nghèo đi xin thiền sư giúp đỡ. Thiền sư mỉm cười, con hãy về và buông con bò của mình đi. Người nông dân sửng sốt, nhưng con bò là tài sản quý nhất của con. Thiền sư chỉ nhẹ, chính nó đang kéo con lại. Thiền ý, chúng ta đang bám vào điều gì mà đánh đổi cả sự tự do và hạnh phúc thật sự. Chúng ta thường níu giữ những điều tưởng là quý giá, nhưng lại là rào cản cho sự tiến hóa. Đôi khi, thứ khiến ta trì trệ lại chính là thứ ta không dám buông. Gợi ý thực hành. Viết ra 3 điều mình đang bám chấp rồi thử buông từng thứ một trong suy nghĩ, hoặc thay đổi cách nhìn. Tự hỏi, nếu tôi không có điều này, liệu tôi có thể tự do hơn không? Câu chuyện, chiếc chén vỡ và một nụ cười không ai hiểu nổi. Một đệ tử làm rơi chiếc chén cổ của thầy. Anh sợ hãi quỳ xuống xin lỗi. Thiền sư chỉ nhìn anh và nói, ta đã thấy chiếc chén đó vỡ từ trước khi nó rơi rồi. Thiền ý, tại sao thiền sư lại mỉm cười khi điều quý giá nhất vỡ tan? Câu trả lời khiến ai cũng lặng người. Cuộc đời luôn thay đổi, mất mát là điều chắc chắn. Nhưng nếu ta sống với tâm thức tỉnh giác, ta sẽ không đau khổ khi điều đó đến vì ta đã thấy nó trong lòng rồi. Gợi ý thực hành. Tập quán chiếu vô thường, mọi thứ đến, ở lại và đi. Thường xuyên nói lời cảm ơn, như thể ngày mai không còn gặp lại. Câu chuyện, người học trò hỏi quá nhiều và tách trà của thầy. Một học trò liên tục hỏi thiền sư, làm sao để tiến bộ, làm sao để thành công. Thiền sư đưa cho anh một tách trà và rót đầy tràn. Tâm con như tách trà này, đầy kỳ vọng và ý niệm. Làm sao ta có thể thêm vào? Thiền ý, tưởng là trừng phạt, hóa ra là ân huệ mở ra sự tỉnh thức.
Chúng ta không phát triển được vì luôn cố nhồi nhét, trong khi điều cần thiết đôi khi là dọn dẹp, là rỗng rang để học lại từ đầu. Gợi ý thực hành: bắt đầu mỗi ngày với tâm rỗng, buông nhu cầu kiểm soát kết quả. Học cách biết lắng nghe thay vì luôn muốn hiểu ngay. Câu chuyện Cô gái ướt mưa và bí mật của hai nhà sư. Hai nhà sư đi ngang vũng bùn, thấy cô gái không dám qua. Sư anh bế cô gái qua, rồi đi tiếp. Sư em giữ im lặng rất lâu, rồi hỏi: sao huynh dám bế một cô gái? Sư anh mỉm cười: ta đã buông cô gái từ bùn lầy, sao đệ còn mang theo tới giờ? Thiền ý: điều khiến một người day dứt mãi lại là thứ người kia đã buông bỏ từ lâu. Chúng ta thường giữ lại những phán xét, giận hờn hay tổn thương, và chính nó khiến ta thất bại trong nội tâm. Gợi ý thực hành: mỗi tuần viết ra một điều cần buông bỏ trong lòng. Tập tha thứ không vì người kia xứng đáng, mà vì mình xứng đáng được bình an. Phần kết: quý thính giả thân mến, có thể bạn đã học rất nhiều về phát triển bản thân, nhưng nếu bạn bỏ quên tâm mình thì mọi thứ chỉ là vỏ ngoài. Quy tắc vàng là quay về bên trong, nơi tất cả khởi đầu và nơi mọi con đường trở về. Hẹn gặp lại bạn trong tập podcast kế tiếp trên kênh Hành trình sống tỉnh thức. Kính chúc các bạn luôn bình an và hạnh phúc.